Vâng, xin chào mừng tất cả các bạn đến với con game Assassin's Creed Odyssey. Và chúng ta sẽ tiếp tục quá trình hành trình Alkibiades tại đất nước Hy Lạp cổ đại. Như mọi khi thì chúng ta bắt đầu với chế độ du lịch khám phá trước đã, để tìm hiểu thêm về bối cảnh lịch sử đất nước Hy Lạp thời kỳ này. Đại dịch bệnh dịch Athens sẽ giết chết 1/3 dân số và sẽ dịch lớn nhất trong lịch sử Hy Lạp. Cũng có thể xuất phát hoặc là đậu mùa. Thế là xuất phát ban đậu mùa thì cũng không phải là do dịch hạch rồi. Dịch hạch là một cái dịch bệnh cá chép đen nổi tiếng ở châu Âu thì nó lại khác. Nó là do bệnh dịch hạch. Bệnh dịch ở do chuột gây nên chứ không phải phát ban hay đậu mùa. Cái việc dịch lớn đấy cũng thể hiện ở cái lúc phần chơi prologue ở phần đầu ấy, cái đảo California ấy. Rồi, để chúng ta tìm hiểu về nền văn minh Minoan. Gọi là Minoan, không biết có đúng không, gọi đúng theo kiểu đọc theo kiểu tiếng Việt, Minoan hay Minoan nhỉ, gọi là Minoan đi. Mê cung thần thoại và Minotaur. Rồi. Welcome to Knossos, traveler, where the Minotaur once prowled. Some say, if you listen closely, you can still hear echoes of the Minotaur's ferocious bellowing. Cái di tích cung điện bây giờ hết thời hiện đại còn không nhỉ? Chắc là không biết, chắc là có gì khám phá với tìm hiểu, chắc là sẽ biết được. Knossos was the seat of the old Minoan civilization, where King Minos once supposedly ruled. Trong đế chế nhà cái quân phe Minoan này cũng kinh phết, nhưng mà kiểu là quân mạnh về cung thủ bộ binh như vậy. Nhớ không lầm như vậy. Ôi, chào Seven. Hello. The island of Crete was first settled around 8000 BCE. Over time, significant towns and maritime trade began to develop. Palaces were built, destroyed, and then rebuilt, culminating in what archaeologists call the Neopalatial period, which began around 1700 BCE. This period lasted for over 300 years and is considered the golden age of Minoan civilization. The largest palace of this period was located in Knossos and featured maze-like complexes of workshops, temples, courts, throne rooms, and living areas, as well as paved roads and advanced plumbing and draining. Trade and external relations were important to the Minoans, and their networks extended across the eastern Mediterranean. As a result, the people of Crete and the lands they traded with often influenced each other and exchanged ideas, usually through peaceful interactions instead of military conflict. Rồi, nói chung là đây là một thời kỳ rất là thịnh vượng. Arthur John Evans là một nhà khảo cổ học nổi tiếng với những cuộc khai quật tại Knossos vào năm 1900 đến 1931. Ông ấy đã rất tận hết lòng với công việc của mình tại địa điểm này đến nỗi ông ấy đã bỏ lỡ đám tang của bố mình. Ui, đam mê quá, đam mê thì cũng không hay, để chủ trì việc khai quật cung điện của Minos. Nói chung là ra thì cái này cũng có thể có do một phần là do văn hóa của người châu Âu nữa. Người văn hóa châu Âu, cái việc nói chung là kiểu cái việc mà kiểu họ cũng rất là quan trọng cái việc là lễ cưới, đám tang, đám cưới các thứ, nhưng mà nó không kiểu quá quan trọng hóa như là kiểu ở châu Á chúng ta ấy. Cho chúng ta cái việc mà kiểu không bỏ lỡ đám tang này kiểu coi là kiểu bất hiếu rất là lớn ấy, bỏ lỡ đám tang của bố. Mặt tiền cung điện Knossos tranh của Balak, một họa sĩ rất nổi tiếng, khá nổi tiếng. Bộ sưu tập tranh Balak. The
The settlement of Knossos was established as early as the 7th millennium BCE. Today, one of the site's most notable landmarks is the palace ruins, located on the Kafala Hill. The ruins are split into two phases. The old palace, which has been poorly preserved, and the new palace. The new palace of Knossos had a surface area of approximately 13,000 square meters, making it the largest Minoan palace. Its focal point was a central court, which was probably used for ceremonial activities. The Minoan palace centers collapsed when Crete was overrun and conquered by a Mycenaean invasion from mainland Greece. However, the date of the final destruction of Knossos' palace is still unknown. Đây là ảnh chụp ngoài đời đây phải. Vậy là cung điện này ngoài đời vẫn còn đấy chứ. Màu sơn cột này vẫn còn màu đỏ cơ. Không biết có phải tôn tạo lại hay không. Tôi nghĩ thời gian phong hóa thì màu sơn làm sao còn nhỉ. Arthur John Evans đã giám sát nhiều công trình tái tạo kiến trúc tại Knossos. Khi phát âm khó thế. Với các kết quả hơi hỗn hợp. Tôi nghĩ là chắc là hơi hỗn tạp thì đúng hơn là hỗn hợp. Về mặt tiêu cực, việc phục hồi phòng ngai vàng của Evans đã ưu tiên việc nó trông như thế nào trong thời kỳ sau đồ đồng, thay vì đại diện cho toàn bộ quang phổ lịch sử của nó. Evans cũng nhấn mạnh quá khứ bản sắc Minoan của địa điểm, loại bỏ các khía cạnh của văn hóa Mycenaean đã ảnh hưởng đến nghệ thuật và kiến trúc của Knossos. Về mặt tích cực, việc xây dựng lại địa điểm đã giúp tiết kiệm nhiều phần của địa điểm mà lẽ ra mất đi. Không phải cái từ save, tôi nghĩ là cái từ gốc là phải cái từ tiết kiệm, là chúng ta biết là cái tiếng Anh có cái từ là từ save, nó có nghĩa là cứu, nó là giữ lại, lưu trữ lại, và cũng có nghĩa tiết kiệm. Nhưng tôi nghĩ từ save đây có nghĩa là gọi là giữ lại được nhiều phần của địa điểm mà đáng lẽ đã bị mất. Đấy. Hơn nữa, trong khi việc khôi phục một số nghệ thuật và kiến trúc là không chính xác, nó đã giúp tựa lên sự sang trọng và kỹ năng của các kiến trúc sư và họa sĩ Minoan. Đây là ảnh một phần cung điện của Knossos, lưu trữ tại Florence. During the new palace phase, the ground floor was dedicated to economic activities and contained large storage rooms. The residential quarters, which notably had toilets, were located southeast of the central court, at the foot of the grand staircase. The palace was lavishly decorated with wall paintings depicting things like bull-related sports and richly dressed women. Large stone horns of consecration, which were important Minoan religious symbols, hung prominently in the west court. Other notable parts of the palace include the theatrical area, which is believed to have served as a viewing space, the tripartite shrine, which was dedicated to the worship of an important Minoan deity historians refer to as the Mother Goddess, and the Piano Nobile, a grand space located on the palace's second floor. Một bức tranh tường được khai quật từ Knossos vào năm 1914 có tên là Ladies in Blue. Có thể hiểu nghĩa là các quý cô trong màu xanh da trời. Đã được tái tạo cho bảo tàng nghệ thuật Metropolitan của New York. Bản sao tái tạo và tôn tạo những mảnh bị cháy hoặc bị xói mòn trên bức tranh tường gốc. During his trips to Crete, archaeologist Arthur John Evans discovered several ancient tablets. They eventually led him to define the forms of Minoan writing known as Linear A and Linear B. The Minoans used these forms of writing for recording many things, including business transactions. For example, one clay tablet discovered at the Palace of Knossos was inscribed in Linear B script. The tablet detailed the transfer of coriander, often used in the perfume industry, between a man named Kyprios
and another person named Twynon. The deciphering of tablets such as these has given historians great insight into many aspects of Minoan culture and society. Trong thời kỳ Trung và hậu Minoan, người Minoan chôn cất người chết trong một quan tài đất nung được gọi là long mộ. Nhiều ấu trùng được tìm thấy được chôn trong một nghĩa trang ở phía bắc thị trấn bao quanh cung điện Knossos. Các quan tài có hình dạng giống như bồn tắm hoặc dương. Để nó vẽ rất công phu với những cảnh có lẽ được chọn để làm tang lễ. Đôi khi chúng cũng được chôn cùng với những đồ cúng có giá trị. Có thể những chiếc quan tài này cũng có mục đích sử dụng trong gia đình, hoạt động như bồn tắm hoặc là tủ đựng đồ. Khi còn sống thì dùng là bồn tắm, lúc chết thì làm quan tài luôn ạ. Tận dụng nhờ. Con dấu bằng đá mã não mô tả những con dê hoang dã. Cái này là cái vẹo gì? Chỉ là con dấu thôi à? Cái này là tư liệu lấy từ bảo tàng nghệ thuật Metropolitan ở New York đấy. According to myth, the half-man, half-bull Minotaur was born after Queen Pasiphae slept with a bull sent by the gods as punishment upon her. This embarrassed King Minos, but he could not bring himself to kill the Minotaur. Ông vua Minos cũng khổ thật, tại bà vợ tự nhiên bị một con bò nó hãm hiếp ạ. Có hiểu tôi không nhớ rõ cái truyền thuyết này, tại sao cái bà nữ hoàng ấy lại bị các vị thần trừng phạt cách kiểu tàn nhẫn đến vậy. Các mô tả về bò nhảy đã phổ biến trong nghệ thuật Minoan, và các cảnh nhảy bò được cho là đã trang trí các bức tường phía trên các vòng bò như đấy. Cái này thật sự khó hiểu vãi. Dịch ra này, tôi nghĩ chắc bản thân người dịch cũng khó mà kiểu giải. Có thể người dịch họ cũng hiểu câu này nhưng mà họ không biết diễn giải thế nào. Đọc câu dịch ra tôi chả hiểu quái gì luôn. Tuy nhiên lý do cho việc tham gia vào một hoạt động như vậy vẫn chưa được biết rõ. Những con bò được thần thoại như Minotaur đóng vai trò quan trọng trong biểu tượng của người Minoan. Điều này có thể là do gia súc là một tài sản quan trọng trong nền kinh tế Cretan. Đúng là kiểu bảo vệ sức cày đấy, sức kéo cày. Đặc biệt là trong thời kỳ đồ đồng, bò đực và gia súc thậm chí còn được đề cập trong các tài liệu line B khác nhau. Tuyến tính B đấy hả? Lúc nãy đọc thấy cái tuyến tính A, tuyến tính B gì đấy mà. Alkibiades có hình dạng giống đầu của Minotaur. Ảnh tư liệu ảnh kỹ thuật số cung cấp ở chương trình nội dung mở của bảo tàng Getty, bảo tàng J. Paul Getty tại Los Angeles. Daedalus was an important figure in Daedalus là người đã tạo ra cái cung Minotaur đấy. He once became so jealous of his similarly clever nephew that he threw him from the top of the Athenian Acropolis. As a consequence, Daedalus was banished from Athens, though this did not prevent him from being able to get work. In Crete, he was hired by Queen Pasiphae to construct an artificial cow suit that would allow her to seduce a bull she was particularly taken with due to a curse from the gods. Daedalus complied, and his invention helped facilitate the birth of the Minotaur. Tức là bà nữ hoàng này là bị nguyền là yêu một con bò ạ. Vãi thật. Đây là có quả tác animal cái thần thoại. The most well-known story about Daedalus involves his son, Icarus, who used wings built by his father and flew too close to the sun. Để thoát ra khỏi khoảng vi cung ấy, bay over mặt trời cũng rơi béo về chết. Camel là cái tượng của Icarus và Daedalus. Icarus đây cho người đeo cánh đây. Pasiphae là bà nữ hoàng đây. Phần lớn câu chuyện về Daedalus như chúng ta chính xác gọi là Daedalus đúng không? Daedalus như chúng ta biết đến từ nhà thơ La Mã Ovid, trong khi các phiên bản cũ hơn của câu chuyện tồn tại trong các nguồn Hy Lạp cổ đại, chúng rất khác nhau trong cách kể và thường mâu thuẫn với nhau khi nói đến các chi tiết cụ thể. Naples,
Bảo tàng của quốc gia. Naples là ở Ý không nhỉ? Đây là ảnh tư liệu được lấy từ bảo tàng Naples của Ý, bảo tàng quốc gia Ý. Đúng nhỉ? Naples hay là ở Hy Lạp nhỉ? Alo? Thời kỳ La Mã. Hình như bảo tàng Ý, Florence, đúng rồi, Florence là ở Ý mà. Sometime after the birth of the Minotaur, King Minos' son Androgeos was killed in Athens by the same bull that impregnated his mother. An infuriated Minos demanded that Athens send 7 of their noblest men and 7 of their most virtuous women to Knossos every year. After being carried to Crete aboard a ship with black sails, the men and women would then be cast into the labyrinth to be eaten by the Minotaur. Cay không? Con trai đẻ của lão này bị con riêng bà vợ là con Minotaur, không phải, bị cái con bò mà bà vợ yêu chứ, nó giết ạ. Nói chung là cái thần thoại này nó đác, nó đẳng thế nào, kiểu gì vậy. Càng tìm hiểu càng thấy nó vậy kinh dị. Việc Athens tặng những người đàn ông phụ nữ trẻ cho Crete có thể dựa trên một sự đền đáp thật sự cho sức mạnh thương mại thống trị của Asian ở Hy Lạp thời kỳ đồng. Tuy nhiên đây chỉ là lý thuyết. Đây là đồng drachmi bạc của Knossos, chỉ có hình Hera ở phía ngược, và cung ở sẽ cả hai phía ngược nữa. Tức là hình Hera ở phía thuận đúng không, và mê cung ở phía ngược. Chúng ta có nhiệm vụ level 40 ở phần chơi chính là tới đây để giết con Minotaur đây. Choảng nhau con bò ở đây à? One of the Athenian youths chosen to be imprisoned in the labyrinth, Theseus, had enough of the morbid ritual. Before leaving Athens, he proclaimed he would kill the Minotaur. Còn Theseus là bị hiến tế, bị hiến tế cái mê cung này. Thế là ông cũng cái tinh thần là vào thì cùng giết con này luôn. Con gái của vua Minos, Ariadne này. Ariadne provided Theseus with a thread he could unravel to help him find his rồi. way back out of the Nhờ Ariadne mới có thể ra khỏi mê cung. Theseus entered the labyrinth, killed the Minotaur. Nhưng mà sao như sau này thằng Theseus này nó phụ tình Ariadne sao? Không nhớ lắm. Sau khi giết Minotaur thành công, Theseus lên đường đến Athens cùng với Ariadne nhưng dừng lại ở Naxos để tổ chức lễ kỷ niệm dài. Là sao? Sau giờ liên hoan và uống rượu, Ariadne đã ngủ quên mất việc quay trở lại thuyền. À đấy. Nói chung là đến cái Naxos này là tổ chức một kiểu buổi gọi là kiểu tiệc ăn mừng ấy, sau khi đã chiến thắng được Minotaur và thoát được mê cung thành công ấy. Tiệc tùng xong sau nhiều giờ liên hoan và uống rượu thì Ariadne đã ngủ quên mất việc quay trở lại thuyền của Theseus, khởi hành đến Athens. Theseus đã khởi hành đến Athens mà không có cô. Trong phim bản khoa học câu chuyện Theseus cố tình bỏ mặc Ariadne lại, tôi biết mà. Thật ra ấy, kể cả vô tình bỏ lại nữa thì tôi thấy cũng hơi vô lý. Rõ ràng là kiểu thằng này bỏ tôi nghĩ là khả năng cố tình bỏ lại là chuẩn xác hơn. Bởi vì sao? Bởi vì kể cả việc con Ariadne nó cũng ngủ quên chẳng hạn, thì chẳng lẽ thằng này nó không đánh thức con Ariadne dậy để mà lên thuyền được à? Cùng lắm đánh thức lại không dậy nổi thì mẹ không bế lên thuyền để mà đi được à? Cái này là chắc chắn là thằng Theseus cố tình bỏ con Ariadne ở lại. Đấy, khi Theseus nhận ra những gì mình đã làm với Ariadne, anh ta đã quẫn trí đến mức quên đổi cánh buồm của con tàu từ màu đen sang màu trắng. Khi bố của anh là vua Aegeus nhìn thấy những cánh buồm đen đáng sợ trên con tàu của Theseus, ông cho rằng con trai mình đã chết vì là buồm này đã ném mình xuống biển. Đúng rồi, giao hẹn là Theseus giao hẹn là khi trở về sẽ đổi, nếu mà còn sống trở về ấy, thì sẽ đổi buồm đen thành buồm trắng mà. Mẹ khổ vãi. Hết bi kịch này nhảy sang bi kịch khác ạ. Tất cả đều nhảm nhím cách này không tưởng được. Nếu mà cố tình bỏ mặc lại thì cái việc quên đổi buồm nó do quá đau buồn thì tôi nghĩ là cũng thế nào ấy nhỉ. Sự thật đằng sau cái thần thoại này tôi không thể nào cũng không rõ được.
Gọi chúng ta vĩnh viễn không biết được sự thật. Nhiều cái mâu thuẫn với nhau vãi. Nếu bản thân thằng, nếu cái việc mà ngủ quên không lên tàu được là tôi thấy bắt đầu thấy nghi nghi rồi, là khả năng thằng Theseus cố tình bỏ Ariadne lại. Nhưng mà nếu mà nó cố tình bỏ Ariadne lại thì nó không thể nào có chuyện nó lại bị kiểu quẫn trí mà đến cái mức mà lại không đổi buồm. I see you found your way through the maze of ruins. Cũng có thể nó cố tình bỏ lại nhưng mà nó kiểu sau kiểu ăn năn hối hận quá, dằn vặt lương tâm thế nào đấy. Tâm ra ông lại quên đổi buồm chăng, không biết được. Now, what else would you like to do? Kiểm tra đi. You want to test yourself? Very well. Let's begin with a simple question. On which island was Knossos located? Yes, Knossos was located on the island of Crete. Time for another question. Which hero killed the Minotaur? Theseus. Correct. Theseus slew the Minotaur, then escaped the labyrinth thanks to some thread from Ariadne. Now for the last question. What did Daedalus build for Queen Pasiphae? Bộ đồ bò. Yes. Daedalus made Pasiphae a cowsuit so she could seduce the bull she was cursed to love. Congratulations, traveler. You are a true student of history. Gladly. Follow me. Thuộc địa hóa. Từ thời cổ đại Hy Lạp đã có cái tinh thần để đi thuộc địa hóa các nơi khác rồi. Rượu pha nước. Trong khi người Thracia, người Ai Cập, người uống pha với bia. Rồi lần này chúng ta đây tìm hiểu về cái gì? Trường học Hy Lạp, nhà hát, sân khấu, tìm hiểu về cái sân khấu Hy Lạp cổ đại, các cuộc thi kịch. Hoặc cái này là sau tìm hiểu về gọi là kịch của Hy Lạp cổ đại. Đây sẽ là lần sau sẽ tìm hiểu. Bây giờ chúng ta sẽ chờ một lát để game khởi động lại, chúng ta vào phần chơi chính. Giờ để ý tôi cũng cày nhân vật chính của tôi, cày nhân vật chính Alexios cũng lên level cao phết rồi nhỉ, level 41 rồi đấy. Chả mấy chốc khi lên level 50.
Lần trước là chúng ta tôi định làm cái trò gì ấy nhỉ? Làm nhiệm vụ là đi khám phá. Cái nhiệm vụ này nó tạm thời dừng này. Đi khám phá sân chơi của Zeus đúng không? Làm cái nhiệm vụ liên quan đến cái khu vực này. Nhiệm vụ chính của chúng ta thì bị trục xuất của gặp gỡ độc hại, cái này cũng là level 41 hết. Rồi. Messara Revenge Circle. Trong Messara phát hiện trong các hang động xung quanh sân chơi của Zeus. Cái này thì phải đúng không? Bây giờ nhận nhiều nhiệm vụ phụ quá, bây giờ tôi còn chả nhớ là tôi đang làm cái nhiệm vụ gì với nhiệm vụ gì cơ. Vũ khỉ. Bây giờ loạn, hơi loạn. Hợp đồng thì chắc không phải. Chỉ có chắc là nhiệm vụ Revenge Circle. Ở khu vực cái sân chơi của Zeus này có một cái là đi hái đào hoa cho cái lão già sắp chết. Thì tôi hoàn thành rồi. Bây giờ chỉ còn lại cái nhiệm vụ chắc có nhiệm vụ này thôi. Revenge Circle này. Ôi, đến đây ạ. Xong lại tiếp tục nhận tiếp 2 nhiệm vụ phụ ở cái khu vực đấy. Đi đâu bây giờ nhỉ? Nó phức tạp lắm. Trần tất cả. Hay là tôi có thể quay về Attica nhỉ? Tôi nghĩ là có thể là chúng ta có thể đi làm nhiệm vụ chính một chút đi. Tôi hơi đâm đầu vào nhiệm vụ phụ hơi nhiều. Đi khám phá hơi nhiều. Bản thân vị trí đã thôi rồi, cứ nhận nhiệm vụ phụ đã, xem nào. Xem nhiệm vụ phụ ở đây như thế nào đã. Move! Yeah! Malaka. There are followers of Ares fanatics up ahead. Who was he going to meet? I should find out. Gặp tôi tại ngôi nhà trên đường đến Little Egypt. Đến Ai Cập nhỏ đấy à? Hãy cẩn thận, lính canh đang tìm kiếm bạn để báo vợ của bạn về an toàn. À, có phải ông này bị kiểu vợ bắt làm, kiểu bị vợ bắt làm con tin, xong rồi bị ép phải làm cái gì đó. Chiến trường từ Mesra. Anh ta ở lại xưa phất lều của người chân cường với đường chính đến Ai Cập nhỏ. Tùy tùng của Ares.
Ủa vãi. Sao vậy? Die. Ôi trời. Có gì không? Tìm giết người tùy tùng của Aris ở Messara 1/10. Giết 3 thằng đấy mới chỉ là 1/10 à? Căng nhỉ? Thôi được rồi. You've got to free me before those vultures peck my eyes out. Not to mention the wolves. I saw them in the bushes earlier. You called me Mystios. You must know my help comes at a price. You don't look like you're in much of a position to pay. Wait! Hear me out. The people who did this to me, they took everything I had and left me for dead. They've got plenty of other treasures and trinkets at their hideouts too. Free me, and I'll tell you where to find them. Quick, Mystios, untie me. Malakes, wolves. Yeah. Chết luôn, mẹ, một phát chí mạng 8.000 đam. I will always remember what you did. You're alive and free. Now tell me about my reward. Those Malakes took my only prized possession, a family heirloom, an amulet handed down from my mother. They keep their spoils underwater in a cave just west of here. Which one of the thugs took your amulet? The leader, a burly man with a huge axe, wears it now. Take his head, and the amulet is yours to keep. À, mình được giữ lại lá bùa. Who left you like this? The followers of Ares. I joined them thinking I could get rich quick. The sacrifices and murders, Mystios. It's terrible. I tried to sneak away with some of their stuff. And got caught. You've got to kill them all, Mystios. They're crazy. Okay. You deserted the followers of Ares and expect to live. What's your plan? I assumed I'd become Carrion. But wait, maybe... I don't like the sound of this. How about I work for you? I know how to fight. The followers of Ares muốn give làm me vào that gia nhập much, thủy thủ đoàn à? at least. What do you say? Ok. Được. Okay, you work for me now. I don't see much value in you, but it's better than nothing. I'll see you back at your ship then, Commander. Not before putting on some clothes. Fantaros. Nào xem nào. Ông này có cái tài vẹo gì? À, cấp tím rồi đấy. 15% sát thương mũi tên, 20% sát thương mũi tên lửa. Ái chà. Không tệ đâu. Ngon cơm đấy. Nó cho mày vào thôi. Được đấy. Tăng sát thương mũi tên. Here we are. Cái gì đây đã? Không quét ở đấy.
Một thằng. Một thằng thôi à? Chắc không phải. Một bang chủ phóng thích một tù nhân, hai ở hai hòm. Chắc là không đơn giản như vậy. Có người không ta? Hàng tối cháy lên cái vẹo này. Thế à? Chà. Xem nào. Xong. Để mũi tên luôn. Hẳn hết rồi nhỉ? Ơ không. Ui mẹ. Chết rồi. Chết à? Chết đi. My thanks. Hai hòm dưới kia. Cung thủ khóa thân à? Cái hồ này cũng không đơn giản đâu, nhiều thứ đấy. Dưới này còn ném xác người. Đồng thời có rất nhiều đồ. Ê. Ha.
cái chuỗi hang động này nó rộng quá. Không đơn giản. Điểm dấu chấm ở đây là như nào? This amulet will work perfectly. My love will look beautiful in this. Ủa, hộ mệnh này Must be the cho amulet xin the nhá. naked man was going on about. Looks expensive. Trông phải đắt tiền. Too expensive. Mình có bộ giáp chân, giáp tay, giáp quần. Ngược thế xước rồi đúng không? Còn mỗi cái giáp đầu là không có. Có thể có rồi mà tôi chẳng may tôi vỡ, tôi phá đồ đi rồi, không biết có đúng không nữa. Thôi kệ đi. Quan trọng đấy. Chúng ta là nhân vật chính mà. Sao để thua Minotaur được? Thế là nhiệm vụ kia là nó xong rồi à? Tìm gặp người liên lạc của người chết trong chiến trường. Cái này không phải. Cái này là 6/10. Đường ra chứ mình thấy cái đường ra ở đâu nhỉ? Đường này đúng không? Đây là cái lối ra khác.
Ai đây? Giật mình. Thế nào nhỉ? Có 4 thằng nữa ở đâu nhỉ? Thôi rồi, tạm thế đã. Và làm nhiệm vụ khác, làm nhiệm vụ chính đi. Nãy giờ đi gọi là có thể nói là khám phá cũng nhiều phết rồi đấy. Từ đây nó khám phá cái Lechis này xem nào. Có nút Lechis về đây. Bắt đầu đi quẩy ở Athens là nhiệm vụ chính. Từ đây ra sao Lechis chỗ nào gần hơn ta? Đây là gần nhất này. Đây sẽ đến Lechis. Đánh dấu luôn cách một cây số. Ready to sail! Welcome back! Where shall we go? Những gì? Get ready to fight! Archers luôn à? to the front! Commander, they are headed right at us! Everyone, brace yourselves! Archers! Trên lửa à? Let's go! Archers, forward! Hit them! Ready to shoot! We're taking damage from the flames!
lên tung vào rồi. Sửa tàu á, sửa tàu á. Ơi. Ê. Chết. Rồi, tàu sửa rồi. Hái mạ vàng. Much to do, and many unknowns in our horizon. À. Bastard! Ui xồi ôi, chết luôn. Nothing to worry about now. Cái chiếc đâu nhỉ? Xong. Xong rồi đánh nhau xong rồi không biết tàu mình đâu, tàu đang hướng nào nữa luôn này. Drop the sail! Cái đảo Lichis thì nó là bé tí này. Gọi là đảo nhìn trông không đáng gọi là đảo luôn, cái mỏm đất lại trồi lên giữa biển. Kiểu là đỉnh ngọn núi trội, đỉnh ngọn núi chìm đáy biển ấy. Oars down! Đúng là đỉnh ngọn núi. Cái đảo này nó nước biển nó dâng lên tí thôi kéo ngập luôn, thậm chí hôm nào có bão là sóng nó đánh qua cả đảo luôn. Đây Lechis đây có cái vẹo gì không? Có một cái chỗ này. Bản thân chỗ này cũng không có chỗ cập thuyền. Cái này kiểu hòn đảo hoang. Đây có con tàu, chắc là cái xác tàu đắm này. Sau có một cái người mà kiểu đắm tàu sống sót ấy, rồi lập cái trại trên kia, trên đảo. Ui, nhiều thế, 1, 2, 3, 4, 5 hòm. Trên này là sao? Ái à. Từ từ nhá, nhiều ấy, nhiều đồ ấy. Hơi nhiều đồ ấy. Trông cái hòn đảo này thế này thôi nhưng mà đấy. Mythos, đồ nhiệm vụ. Này dưới cái dưới đáy biển rồi. Để lặn được xuống cái hang.
không ra kịp rồi, chết đuối rồi. Kìa, mất máu rồi, không chết ngay. Cái gì chúng ta bị mất máu đó. Tí toi. Câu đố là gì? Cái này là trước khi cái chiếc siêu điểm Messara trên đỉnh cung điện Knossos, đỉnh cung điện Knossos, bạn nhìn thấy một cái cây cho các vì sao, giống như tình yêu của người nó không bao giờ gì xa được. Cái này chịu nhá. Đỉnh của cung điện Knossos à? Chắc là chỗ này đúng không? Nhà hải quan của cung điện là nơi cao nhất. Thôi thế bỏ qua đi. Khi chúng ta làm nhiệm vụ ở giết con Minotaur thì nó quay lại. Xem này đã. Đi thuyền trở lại đảo Chaos. Hãy tìm kiếm anh trai của sư tử đã. Sư tử cẩm thạch. Anh ấy tự hào trên bán đảo tại nơi trú ẩn của Apollo. Nơi trú ẩn của Apollo. Bạn có thể tìm thấy tôi trên lưng anh ấy. Nơi trú ẩn của Apollo tại đảo Chaos. Đảo Chaos. Đây. Nơi trú ẩn của Apollo ở chỗ này. Đi thuyền đến đảo. Nó là nhỉ, gọi là đi thuyền đến nơi ẩn náu của Apollo. Mình sẽ nhìn thấy một con sư tử đá. Ok, cứ làm đúng theo sự hướng dẫn nó đi. Đi thuyền tới. Lower sail! Hàng than khóc. Oars at the ready! Một hòm duy nhất. Hai hòm. Sao lại thế nhỉ? Mục tiêu vị trí chỉ có một hòm thôi mà. Úi chà, ba con cá mập. Nào. Bốn con luôn à? Nhanh thế. Đầu tiên bơi nhanh đấy. Mẹ chết tiệt, sao không vào được.
Cần có chìa khóa. Cái này chứng tỏ là nhiệm vụ rồi. Có cái nhiệm vụ gì đấy cần chúng ta tới đây lấy cái hòm này. Ok. Không đơn giản. Xương củ đá. Raise the sail. Nơi ẩn náu của Apollo đây. Nơi ẩn náu của Apollo đây. Bán đảo tại nơi trú ẩn của Apollo. Bán đảo. Bán đảo chắc chỗ này, nơi trú ẩn của Apollo. Đây chắc là bán đảo, ý là cái rìa đất thòi ra đây. À đấy. Ôi giời. Đấy luôn. Let's move. Commanders left the helm! Xong. 3 giây kéo dài phát động. Ôi, giờ bắt đầu giải quyết nhiệm vụ đây. Nhiệm vụ chính đi. Bỏ nhiệm vụ chính lâu lắm rồi đấy. Rồi quay lại xem là nó làm ăn thế nào rồi nào. Giết người buôn rắn. Nói chuyện với Pericles. Đầu tiên giết người buôn rắn trước đi. Lần trước là tôi bỏ qua này, lần trước là tôi bị out level hay nào nhỉ? Cũng là đánh thằng này không đánh lại nổi ấy. Nó vả cho mẹ. Lên bờ xuống ruộng luôn mà. Rồi, kia 300m.
Xung quanh này rất nhiều rắn. Đấy, They'll biết keep a à. sharp watch here. Đấy, con rắn được kia nữa kìa. Rắn nó nhiều lắm ý. Trước tôi thịt bớt đi rồi đấy. I'll end you, Mistios. You can't stop me. Enumitios à? His death should And keep I? friends of Pericles safe. Poison Dagger. Ui xồi. Chả đúng level 41 bằng level mình khác mẹ trâu thế. Ám sát đặc biệt không chết, sợ còn phải mất thêm một chiêu gọi là chiêu số 4 này ở nhánh tấn công này nữa. Cũng không chết. Xong rồi phải chém tay ạ. Chúng kinh thật. Ui. Ui, chết rồi. Tổ sư này. Nó giải rắn này xung quanh đây luôn ạ. Come on. Come on. Meteoros đây. Ella. Looks like your situation's improved since we last met. Giờ tôi bỏ nhiệm vụ chính lâu quá, tôi cũng giờ tôi chả nhớ lão này là lão nào nữa. No one is safe. A group of fishermen tied you up. They were being used by a snake dealer working for enemies of Athens. What did you do with them? I showed them the error of their ways and sent them on their way. They won't be bothering you again. I'm glad no blood was shed. But how do you know they won't return? I made it very clear that doing anything stupid would make me angry. Well, that must have been a terrifying experience for them. Thank you for your help, Mistios. I'll be sure to mention this to Pericles. Xưởng của Hephaestus. Tức của vũng Pandora ở Malis cung cấp dịch vụ độc đáo. Vũng Pandora ở Malis. Cái này tôi mở khóa rồi mà nhở. Ngon đấy. Level luôn. Sát thương tăng lên. Gài chiêu này để sử dụng ạ. Đây, cái này phải gài chiêu đây. Sử dụng theo chiêu số 4 xem nào. Cái này là hóa cuồng. Mất bao nhiêu nhỉ? Hình như là nó bật lên là nó đốt hết tất cả. Cơn thịnh nộ tất cả là tấn công cấp tiếp theo. 35%. Cái này là hoặc
Nhấn phím 4, với gái chiêu số 4 mà. Mỗi đòn đánh nhận được sẽ tăng sát thương vật lý, tức là càng đánh càng đau. Cấp cuối cùng của nó. Rồi. Về trong sát thương thợ săn. Cái lò rèn Hephaestus này chúng ta mở khóa rồi. Lò giúp đây, lò rèn Hephaestus đây. Malice vào gần Malice. Hay là cái này. Đây là Andros, lò rèn cổ đại. Ý là cái này đúng không? Cái này nó không có cái gọi là danh sách nhiệm vụ mình đã hoàn thành. Đâm ra tôi cũng không rõ là tôi muốn đọc lại những cái nhiệm vụ tôi đã hoàn thành rồi xem nào cũng không được. Tôi bực. Và thử đến Hephaestus một phen xem nào. Vì quay về đây sau. Đấy, tôi biết nhớ mà vẫn còn hai cái dương chưa lấy được ở đấy. Mà nó muốn vào đấy là phải có cái chìa khóa gì đấy mở cửa cái nào đấy. I should be careful. High security here. Có đúng chỗ này không nữa.
nào mới là đúng đây? Chịu sâu của lò rèn. Đây phải. Cửa đây. Năm đích nó mở nhỏ. Nó bảo là lò rèn Hephaestus. Nó sẽ có cái gì đấy cho mình mà. Lừa nhau à? Hay ý chỉ một cái lò rèn khác? Hại não vãi. Kiểu này chịu rồi. Thế này thì tôi chịu rồi. Có cái lò rèn Hephaestus đấy là lò rèn gì đấy khác chứ không phải là... Cũng dễ không để ý đọc thoại của cái lão. Chị trả nhiệm vụ không để ý đọc thoại cái thế xong. Giờ không biết gì luôn. À đúng rồi, nó bảo là cái gì à? Hephaestus là nó ở cái gì à? Malis đúng không? Ở Malis. Malis là đây. Malis cái chỗ nào? Như trong cái hang này, hang Mission. Từ từ. Tới. Rồi. Miss Malis đây. Tự quay ngựa quay mắt đầu một cái cay thật. Easy now. Lò rèn phía nào? À, hẳn là đây.
vẻ không đúng lắm. Ở chỗ này chỗ nào nhỉ? Bên kia. Đây. Vãi thật. Đây có một thợ rèn đây ạ. Ảo diệu đấy. Không có gì. Let me know if you have questions. Học hỏi. Này chắc sẽ vào trong số khí sự ám sát. Cái này là học cái bắp thôi, học cái dòng để chúng ta ép đồ thôi, nói chung là 30.000 tiền để học đã thôi. Next. Quá đắt. Nâng cấp thì vẫn là lên level thôi. Cái này cũng là ép dòng thôi, thế chúng nó chả khác quái gì. Nó chả khác quái gì so với cái thợ rèn bình thường. Thì qua là thêm chúng ta học thêm về những cái dòng này, những cái dòng của chúng ta ép đồ kiểu vậy. Và trong số khí sẽ ám sát. Chung là hơi vớ vẩn. Thực sự là hơi vớ vẩn. Lại mất thời gian mình. Tòa nhà Losimos. Nhiều thứ nhỉ. I should try to stay out of sight.
cháy tới à? Hơi tệ đấy. Cháy nốt tí chứ. Hòm dưới tầng 1. Được. Hòm dưới tầng 1 là khó xử đấy. Không lên thì nhỉ? Toang rồi. Mẹ không lên được với vãi trưởng chứ. Sao? Off we go now. Goods from all over the Greek world. You wouldn't think the city was besieged by an army of Spartans. You must be the one Pericles sent. I am. He said there is an ostracism vote, but didn't tell me what I'm here to do. Of course he didn't. That's what I'm for. If someone is exiled, can they return? If they do, they'll be punished. What does someone have to do to be ostracized? Anyone seen as a threat to the city or the people is enough. And then it is up to the vote. Some have been ostracized for simply being more disliked than the person they're up against. What's my role in this? The votes have already been cast. We don't have long before they're counted. Take the Ostraka in this bag and exchange them with the ones currently under guard. You want me to rig the ostracism? Pericles does. And he has his reasons, I'm sure. Bring me the bag you took from the room and I'll take care of the rest. No one will see me go in or out. Stay here. Lẻn vào. À, Lucimus ở chính tòa nhà vừa rồi à? Ôi rồi ôi. Tưởng như nào. Tính cái chính là cái chỗ mình vừa vào trộm đồ ạ. Nhẹ biết thế thì cứ để kệ xác nó, sau tí nữa mình quay lại sau, đỡ mất thời gian. Và chính cái tòa nhà này, tưởng gì. Careful.
don't want to be caught here. Rồi. Ôi chà cả. Rồi. Tầng kia trước đã. Đứng nhìn từ trên tầng 2 xuống vậy. Nguy hiểm quá. Thằng này phải ám sát 9 mạng. Hay nhỉ. Vạch nộ của mình. That should do it. I should let Pericles' contact know. So, what? It's done. Xong. You work quickly. What are you going to do with them? Dump them in a well. Ah, it looks like the official has arrived. Officer. Không phải chính thức, officer là have been tallied. Gọi gì à? Công chức nữa. The people have decided that Anaxagoras should be ostracized from Athens. Anaxagoras. Khổ nhỉ. Đuổi ra khỏi thành phố á. Fall into friendship, but once you do, continue firm and constant. It will be more difficult for me now that Anaxagoras must leave Athens. We were quite close, although he and Pericles were much closer. It's strange, Pericles wasn't here today to defend him. Would Pericles normally defend someone? A good friend? Of course. Yet, Anaxagoras seems pleased with the result. This day has brought more questions than answers. You said you were close. He was like a mentor to me. Many of my best thoughts came to fruition through our conversations. Who are you? Ask anyone and they'll tell you Socrates. But a name gives you nothing. Our actions determine who we are, and every action has its pleasures and its price. With that said, then, who do you claim to be? My name is Alexios. And still, I don't feel I know you. Perhaps I can find out who you are a different way. You want to know me? Knowledge is the one good in this world. Surely you agree? Thì kiến thức quan trọng nhất. Of course. Knowledge drives everything I do. Then we are the same in that way. Knowledge of when to attack, what weapon to use, or when to use reason instead of violence.
We seem to put our love of knowledge into practice quite differently. I use it how I need to. You are clearly someone who would do whatever you feel is necessary. Perhaps for drachmi, or maybe to further a personal goal. That describes a lot of people. I suppose I'm curious why you did it. How could I not be when you're the reason my friend is being forced to leave the only home he's ever known? I did what I was asked to do. And your needs are greater than those of the man you helped ostracize. Still, you raise a fine point. Who is more responsible? Anaxagoras for getting himself mixed up in this? Or you, for simply sealing his fate? Lại hỏi triết lý quá. Mình chịu trách nhiệm đi xem nào. I'm more responsible, but I did it because I have one concern. Myself. Then I hope you also think about today, about Anaxagoras, about choice. Socrates, there you are. Here I am. You're late. They're all waiting for you. I wish to see Anaxagoras' fate, and so I have. Tell them I'm on my way. Well, it seemed our conversation is at its end. Although I hope it isn't the final one we have. I wouldn't know. That's everything Pericles wanted. Time to return to him and find out what these Athenians know about my mother. Thực sự Pericles nào. Let's go. Nhà tù. Ôi chết rồi. They'll be watching for me. May I quá. need to be careful. Ella. Nhà tù à? Còn một nhiệm vụ phụ này đã mua một con đường đi lên. Từ từ. Nhà tù này có gì hay? Quay lại nào. Hơi tò mò. Xếp một chỉ huy mở một hòm. Cái hòm nó ở đâu? Trong này hả? Rồi, tí lộ, thằng tự nhiên quay ngược lại giật mình ấy. Sợ thật đấy. Đột ngột vãi chưởng. Here, can I help you with anything?
Mighty Mystios, hear me. Đến thuê hùng mạnh. I am a lowly Athenian and I need your help. You look like the type that can get things done. Easy. There isn't anything I can't do. Really. What do you need? You are too kind, mighty Mystios. It may sound ridiculous, but it is my dream to become a sophist like the great Thrasymachos or the even greater Protagoras and to leave this lowly life behind. I get it. What's the issue? I can't pay for lessons. Không I đi am học được. sure I would make a fantastic Không đủ tiền đi học. sophist. And with a mighty Mystios such as yourself being in Athens, this could be my chance to get the drachmae. So you want me to give you some drachmae? By the gods, you read my mind. Được rồi, 50 tiền thì cũng được. Không mỗi thế à? Mẹ. Vãi cả cái nhiệm vụ. Thế là 15.000 XP đấy. Bỏ 50 tiền ra mua 15.000 XP. Trời ơi, nhiệm vụ hài. Dinh thự của Pericles. Cái này dân chủ cấp 48. Chúng ta thể ám sát lão này được luôn nhá. Vãi thật. Alexios, it's you. Phoebe này. You promised we'd see each other again, and now we have. I also said stay out of trouble. Which I have. Okay. Oh, you're out of trouble. Đếch tin được. How did you even get here, Phoebe? Well, I did make some drachmae working for Marcos. So you paid someone to bring you to Athens? Not exactly. Đi lậu vé rồi. I needed a drachmae for when I arrived. I couldn't use it all to leave, and I didn't want to wait any longer. So I sneaked on a ship. Don't worry, nobody saw. I just can't believe you made it. I don't remember much of Athens from when I was a baby. But every once in a while, something feels familiar. It's nice. I can't believe you're here. Me either. I can't believe we both made it to Athens. It's so much different from Kefalonia. But what are you doing here? I'm here to get you ready. I have to make sure you leave all your weapons and change into these clothes. So, you somehow work here? For Pericles? No, for Aspasia. Aspasia là ai? I don't understand why I have to change. It's just what you do here. I felt weird at first, but you forget about it pretty fast. And my weapons? Don't worry, I'll take care of them. We don't want to scare people in there. Well... How is it you're working for Aspasia? Well, I did get into a little bit of trouble after I got to Athens. I may have been a leader of a small group of orphans that tried to cheat Aspasia. We didn't know it was her, though. And you convinced her to hire you? No, she asked me on her own. That was lucky. I think I'm ready to go in. Mình muốn dự tiệc phải thay quần áo không? That anyway. The Athenians like it best when you try to fit in. But don't worry, I have just the outfit for you. Quả khéo mình mở một bộ trang phục gì đấy hay ho ấy. Rồi, thay quần áo. I'll get changed. Promise you'll take care of my things. Yep. Leave your weapons in the corner and I'll come back when you're done. Sao đi dự tiệc mà? Không thể I feel uncomfortable in this. Now you look like everyone Cái bộ else. nhìn trông cùi ấy nhỉ? You say that like it's a good thing. It is. If you want them to take you seriously, this is the easiest way. Trust me. Is that everything? You're all ready to go in. Don't worry. You've done scarier things than this. I'm struggling to think of any right now. Are you sure I can't keep just one weapon Không có vũ khí bên mình, cảm thấy nguy hiểm. Now hurry and go in. Oh, and don't leave without saying bye.
You just got here. You can't leave already. Nào thì đi dự tiệc nào. Here, Alexios. Herodotus. The mighty mercenary and traveler has finally made his grand entrance. Only slightly late, too. Herodotus. Athenians have no problem letting me know when I'm not welcome. It's a relief to see your friendly face. Don't let the company here tonight intimidate you. I won't. Pericles is no king. He needs these guests to love him so that the people love him. And they, in turn, need Pericles. You're no different from any of them. Do you really think these people will help me? They will if you get them to trust you. And you've wisely dressed for the occasion. Appearing trustworthy is the most important part of being trusted, after all. Now then, come, let me introduce you to everyone. Mở rộng quan hệ xã giao vậy. They may not look it, but this group holds the way to the future on the tip of their opinionated tongues. Sophocles and Euripides, for example. Euripides. Two of the most celebrated playwrights today. No one can throw stones as far as they can. They appear to be locked in some kind of intellectual struggle, as is their way. He's a writer of comedies, of all things. Comedies, Euripides. It looks more like a lover's quarrel to me. Hermippos has also written his fair share of comedies. You should drink more. Lately, his attitudes have garnered him more notice than his works. However, the fellow beside him, Protagoras, is a sophist worthy of as much praise as the great Socrates himself. I'm not sure great is the term I would use. Oh, don't let Socrates get under your skin. At least he wore shoes for the occasion. And the poor thing gesticulating like an ape is Thrasymachos. If you listen closely, you'll notice he and Socrates are actually arguing the same points. But the wind in his wild gestures deafens him to critique. That isn't at all what I mean. Where is Pericles? Oh, he never attends his own parties. Which reminds me, there's something I need to get his help with. Vile Socrates! Always appears where I least expect him. Warrior, protect me from his amorous gaze. Oh, Alkibiades, this is not a time for jealousy, but for love. Thôi. Trông kinh quá. Say ạ. Đúng là less thật mà. Ôi trời ơi. As an example. Be good and don't drink too much. So, tell me, what does a Misthios like you think of a party like this? This party could be fun. Alkibiades drinks like a Spartan. Maybe he fights like one too. If I could suggest anything, please don't start a fight or end one. Thank you, Herodotus. Now, if you'll excuse me, Pericles is here somewhere and I need to prepare him. If he's alone, I'll tell him what your sister said. Rồi, ông cứ làm việc của ông đi. Agreed. Tôi solo. Pericles needs to know. I'll stay here and look for clues. I hope they know something about your mother. Việc của mình phải tự lo thôi. Nhiều nhiệm vụ chấp nhận nào. Xem nào. Nhiệm vụ chính đây đúng không? Cạn ly dầu và tình yêu. Uống rượu trước đi đã, xem nào. Sophocles bên kia đúng không? Từ. And so it isn't the rich and powerful, but the gods who are the source of justice? What? No! A
Have you been listening to nothing I say? Yes, you come and talk to this infuriating airbladder. I've had my fill. Perhaps later. First, explain to me your point again. Đó là tranh luận cái vẹo đúng không hiểu? A new face in Pericles' abode. Ha! That in itself is a remarkable thing. You must have seen me doing my impression of Cleon. I call it the Orange Ape. Tell me, what does it think? Chả hiểu gì cả. I am called many things. It isn't one of them. What do you call yourself then? Creature of many names? Alexios. I wouldn't peg you as an Alexios. But never mind. I'm Aristophanes. And this man is Euripides. Oh, go on. Aristophanes là gì trông gay nhỉ? I'm Euripides. For a playwright, you're not much for words. Good men lead quiet lives, as old Euripides likes to say. Don't you, Euripides? Now, if you'll excuse us, I was just about to dazzle this old dog with my impression of Pericles. I call it the wooden board. The man is your host. Under every stone hides a politician, I always say. And Pericles is no different. It's come back for more. Care to see my impression of Protagoras? I call it the flapping bladder. I'm sure he wouldn't. Well, if you'll excuse us, I'm working on my impression of you. I call it the pretty monkey. Rồi thì Alkibiades, cái thằng gay ấy thôi, next đi. Ra làm việc của lão này trước đi. I suppose you've come in here to mock me for my fight with Euripides. Fight, cuộc chiến này không phải là cuộc chiến, mà cái này là gì ạ? Cuộc cãi nhau, cuộc tranh luận. Tôi đang tìm manh mối. I've seen lots of fights. That wasn't one. I really made a fool of myself this time, didn't I? I'm Sophocles, though I'm sure you knew that. And you are? I am looking for information that will help me find someone. A Spartan woman. A Spartan woman in Athens. Sounds intriguing. Though, if you expect me to notice someone other than myself, you expect too much. You could talk to Euripides. He's the second most worldly man here. That pediculous, xanthodontus, exophthalmic Morosov. But he doesn't talk without a drink. I have no idea what that meant. No, you don't. Mình uống thắng thằng kia. So, we get him drunk, and he talks. He sounds more Argive than Athenian. Impressive, foreigner. Euripides is from Argos. All right. If nothing else, this party could use the help. You need to pick the right wine for this task. The kitchen should have what you need. Let me know when Euripides is done in, and I'll slip away unseen. How do you know Pericles? I believe you mean to ask me, how does Pericles know you? I'm the greatest dramatist in the land, mentor to Euripides, lover of Asclepios, father of theater, and so on, and so on. I'm sure it's a real honor to have you hiding in his kitchen. You're awfully worked up over Euripides. You sure you're just friends? I'm never just anything, foreigner. Though I confess, Euripides and I hold a bond deeper than brotherhood. Why he slams it with a banal young plaything, Aristophanes, I will never know. I'll get the wine. Wonderful. Now, if you want some friendly advice, Aristophanes cannot stand sweet wine. I've seen what it can do to him. Absolutely, horrifyingly delightful. It wouldn't be a party without someone losing their stomach. I'll let you know if your plan worked. Làm say rượu Euripides, rượu được làm say kìa. Tác động dầu ô liu. Cái này để làm nhiệm vụ dầu và tình yêu đúng không? Khiếp. Save for that arrogant playwright.
I don't see many distinguished guests in here. Can I help you with something? Rượu khô và rượu ngọt. Nếu là lấy rượu ngọt thì sẽ như nào? Chúng ta chuốc lão thằng kia rồi chuốc Alkibiades thì sẽ như nào? Thử nào. I'm here for your sweet wine. Yes, take it. But get out of my kitchen. I'm very busy, you know. Lấy cả hai không? Không được rồi, một trong hai. Care for another impression? My favorite is Sophocles. Sai rồi. That one isn't funny. When I need to relax, I start to fight. For you, though. Quickly, bring him some wine so that he might say something clever. After my argument with Sophocles, I think I'd rather keep my head clear. I'm only here because I'm searching for someone. And yet it gave us the distinct impression it was here to fill our wine. Let's focus on that first, shall we? I'm Pericles' new servant. I'd be happy to bring some wine. An Athenian servant, you. And these are wine-pouring muscles. I was a rower on Pericles' ship, where he took pity on me. Now, I pour wine for people who question my word. And his. I wasn't questioning, perhaps one drink. Why don't you just apologize to Sophocles? It's he who should apologize to you. Sophocles is a friend, and one good friend is worth an entire family. He just needs time to recover from his outburst. Pericles has invited all of you here for some reason. Either we dine here and praise Pericles, or we dine with Cleon. But Cleon has all the charm of a typical politician. A horrible voice, bad breeding, and vulgar manners. Let's conjure Dionysos, shall we? Một chút rượu. This is pure swill. Amateur. In my day, this would be considered nectar of the gods. Another round. Kìa, máu nhỉ? Ready for more? Rượu ngọt. I can hardly stomach this piece. I could outdrink both of you with one hand. Let's have some more. You ready for another? Trông mặt gian vậy. Ngồi xong, nôn rồi. This wine is terrible. You, I like you. Who brought you here? I brought myself. I'm on the trail of a woman who fled Sparta a long time ago. Fled? Why? She lost 2 children. She had no choice. She fled to heal a broken heart. Euripides, write her into a play. Cảm hứng vãi trưởng. Spartan mothers go to a sanctuary in Argolis to beg Asclepius for his divine pity. I should know Argolis mình cảm quét hết bố rồi. After what she went through, I'm not sure she would trust priests. Then she sought my friend, Hippocrates. He's a physician, best of the best. He still keeps his office in Argos. If she went to him for help, there's no doubt he'd have given it. I love getting drunk and singing. Come back if you want to sing with me. I'll think about it. Hippocrates in Argos. Here I come. Sao? Từ từ. Nói chuyện lại lại chứ, hoàn thành nhiệm vụ. How's Euripides? Drunk, I hope. You can stop hiding in here. Euripides won't notice you coming out. He won't notice anything. Hiding? Heed this. War has come to Athens. First they take our homes, then they take our heads. I intend to be found with at least my dignity intact. Or what's left of it anyway. If you see Pericles,
Tell him I said thank you for another colorful evening. Xong cạn gì? Rồi, lão kia đâu rồi? Dionysus, there you are. Everyone else here is boring. Let's play a singing game. You like to sing? You like to sing. What did you have in mind? One of us will sing, then the other, and then back again. We'll take turns making verses, and whoever makes the best is the winner. Rồi, thử đấy mà. Cái kiểu mini game ấy. But who should start? I think you should, Aristophanes. Fine, fine. But let's do a good one. A battle song? Lại đấu à? Đấu rượu xong đấu hát à? Gọi là đấu hát, gọi là đấu thơ đúng hơn. Flicavelim comes Aspasia's whim, and Pericles' walls aim to contain us all within. Cái gì đấy? What Spartan families lose, they lose for duty. When Spartan fathers refuse, they refuse beauty. But the dangerous part are the Athenian darts who go for the meat when they should go for their heart. Oh, so bring your merchants and bring their butlers. If they be sons, they bring their fathers. This is war, war. Bring your murderers to the crimson quiver. Bring the helots if they be spillers. It is war, war, war. Without our fathers and mothers, we row straight to Hades or the belly of Milos. We are alone, and so we row. For a short life we row, row, row. The stupid sweepers, the genius lại hát tiếp à? Đấu bao giờ? And juice and liver. For when our wars are done, after lives are lost and blood has run, we must rejoin our broken daughters and our sons. Reunited together, we will be one. Vãi cả trưởng. Enough. Vãi trưởng. You're a great singer. The best. You should act in my plays. Here, take this to remember the occasion. Thử gì á? This Hay á? party has Cái turned mini game out thú vị nhỉ? much better than I ever could have expected. Tiền à? Và ai ạ? Có 100 break me ạ. Chán mẹ luôn. We should find Hippocrates in Argos. I'm sure. Ah, the Mystios from the ostracism. Let's talk later. Of course, I only use the terms war or god or civility in the context of what can be observed. So I can observe soldiers fighting, but does that bring me any closer to understanding war? I haven't seen you around before, citizen. Perhaps you'd like to spare me conversing with this man of nonsense? Sure, we can talk. What about? Before Protagoras changed the subject, we were talking about the next great leader of Athens, Cleon. I'll change the subject again. I'm looking for someone. A Spartan woman. Spartan? Hopefully she's dead in the gutters. It's better than those mongrels deserve. I wonder if you found the woman, even if you saw her with your own eyes, would you believe her existence to be true? Cái gì? Tồn tại hay không tồn tại à? Forget it. If you don't want to discuss that, then what? If you're an ally of Cleon, why would Pericles invite you? You're not from Athens, outsider. Here, we keep our enemies closest of all.
Why isn't Aspasia here? Can you be certain she isn't? To observe her presence is still no guarantee that she is here. In my opinion, it's just like her to cower in the shadows while we stand out here in the light. This has been useless. Here. You're back. This has been useless. Here. Còn cái lão Herodotus yêu rồi nhỉ? Yêu đúng không? Cái lão Sophocles biến mất rồi, đi khỏi buổi tiệc rồi. Rồi. Alkibiades lại đi gặp ông gay này, lại bố khỉ. Nào. Ôi khiếp. Ôi. Tiếng kìa. 18 cộng rồi. Don't mind her. She likes to watch. What the fuck? Lão ấy vừa. Look at you. Such authority. Cái thằng Alkibiades nó vừa làm chuyện đó với con dê không? Has taken such an interest in you. Mẹ. Did you come? Bệnh hoạn vãi chưởng. It sounded like someone was in pain. Well, it can sometimes be hard to distinguish between. Bỏ ngay cái tay của ông ra khỏi người tôi ngay. Had I known you were going to knock, không chơi gay nhá. Left my door wide open for you. Rộng mở. Nói vừa với chính đi. I came to this symposium to find someone. Sounds like we can help each other then, doesn't it? You fetch us a bit of oil, I help you find who you're looking for. Rồi đây. Maybe they're in here. Có sẵn rồi. She's not in there. I think I'll check all the same. I come bearing gifts. We're saved! Today, these women grieved for their sons, and these men worked the wall. But tonight, we forget all of that. Let's have some fun! What do you say? Care to join us? No, no thanks. No thanks. Now it's time for you to help me, Ali. I'm looking for someone. All business right until the end. I like that. Focus. I'm looking for a woman who fled Sparta a long, long time ago. Fled Sparta? No one flees Sparta. But let's pretend she did. If she were stupid, she'd be dead. If she were smart, she'd do what Aspasia did. She'd earn her independence. The smartest and most resourceful women I've ever met have been in Corinthia. Có hai nơi để đi. Một là đến Argos, hai là đến Corinthia. Mẹ cả hai chỗ đấy tôi càn quét hết bén rồi ạ. Đi trước nhiệm vụ chính luôn ạ. Pieterra? I've heard they play some sort of role in Corinth, but I assumed it was the same as any other city. Oh no. These women are unlike any other you'll meet. A force, and the only ones there with any smarts. Ali, come back inside. Kinh vãi. Đấy, bạn gay rồi, lão này gọi rồi. Mà không phải lão này như khỏi cũng gay không đâu, lão kiểu nam nữ ăn tất hay sao ấy, có cả một bà nữ ở trong kia rồi. Bệnh hoạn vãi chưởng này, còn cả dê ạ. Nam nữ ăn tất, ăn cả dê luôn. Bó tay lão này luôn. Đồi trụy không tả được. Vậy là xong rồi. Còn gì nữa? Nói chuyện Socrates. Giờ mình nói chuyện Socrates. Vẫn là nhiệm vụ chính hơn nhiều.
If it isn't the one who agrees that knowledge is most important. I think we agreed our use of that knowledge couldn't be more different. You remember. Perhaps our conversation can continue. You really intend to use this young destruction to avoid the point being argued? You've been arguing a single point all night and no one has a black eye? You have my attention. We're discussing the nature of rulers. We're better to do so than I'll ask you the same question I asked Thrasymachos. Would you agree that the act of ruling is an art? It is an art, as all worthy undertakings are. That is not up for argument. Yet, medicine is for the betterment of the patient and not the physician. Carpentry improves the building, not the builder. Then, is the art of ruling not for the betterment of the ruled rather than the ruler? Don't be absurd! I've seen enough of the world to know that there are no just rulers. Even Pericles is self-serving. Is a Spartan general who brings order to his troops, thereby saving his own life, self-serving? I'm not sure that's the case. Ruling a city and fighting in battle are different things. By practicing the art of war, doesn't the general guarantee some of his troops a ferry ride to Hades? When a swift retreat would save all their lives. Lão lái đò chở qua sông Styx. You just said a general isn't self-serving when he brings order to his troops. Then you said he is self-serving because retreating would save the lives of his men. What are you trying to say? I never tried to say anything. But you just said those things. I said the words, but I didn't say anything at all. I only attempted to gain your view on the matter. Khải não vãi trưởng. Wasting your time. Công nhận. Aspasia. Aspasia đâu? Vợ của Pericles đúng không? Chuẩn luôn. Cái bà này bà hướng dẫn mình ở trong mấy cái đoạn mình tham quan ở khu vực Attica mà. Đấy, chà, nhìn sắc sảo vãi. Trông sắc sảo hơn hẳn lúc ở chế độ du lịch ạ. Sự du lịch khám phá bà này nhìn trông bình thường thôi. Nhìn trông khác hẳn luôn. Nói chuyện Herodotus này. À đó không phải Herodotus lão. Lão chính trị gia ở đấy. Không biết là chúng ta tuyển Mỹ Nam kế không nhỉ? Socrates is an interesting character. Phoebe. Pericles has retired to the balcony already, has he? His ability to sneak off and sulk is second to none. I can go get him, and Alexios can help. Everyone listens when he talks. That'll be fine. Run along. Alexios will be right behind you. Now, allow me to introduce myself. My name is Aspasia. I had to go to great lengths to cover up your work in Megaris. Your spies have been watching me. I knew you people couldn't be trusted. We do what we must to survive, and there's no shame in that. It's how you got here, how I got here. The clothes, they fit you well, I trust. Quần áo mình là bà này chọn nào? Cảm ơn câu. These may be the nicest clothes I've ever worn, but I feel a bit uncomfortable, to be honest. You never really get used to them. It seems we have the attention of the entire room without a single eye being fixed on us. If you'd like to talk, do it now and do it discreetly. Nói chuyện riêng à? Ok. Nói thật luôn, nó đang tìm mẹ thế ơi nhanh. My mother. I think she may be in danger, and my search brought me here. What clues do you have to her whereabouts? A physician named Hippocrates may have seen her in Argos. He's a good man. If you find a woman named Agathi there, do let her know Aspasia sends her regards. What else? Alkibiades gave me the name of a woman in Corinth. I'm sure he did. My dear friend, Anthusa, is the only one I know who's enjoyed a life in Corinth through legitimate means. Mostly legitimate, anyway. That's all I have.
There is another option. Lựa chọn khác. In a former life, when I needed something done or someone found, I contacted a friend, an admiral of a sort. What's his name? Her name is Xenia. Her name à? When we last Xenia. spoke, she was in chaos. A word of Chaos? caution. When you go to her, be on your guard. Sea life makes a monster out of most people. Có vẻ nữ cấp biển thì phải. When you're done, return here. Together, we will find who you're looking for. Now do me a favor and get Pericles to come down here and greet his Kêu Pericles xuống đây đón tiếp khách đi. I'll help you however I can during your travels. Bên đây phải lên tìm đó Pericles đúng không? Cầu thang ở đâu? Gọi lão ấy xuống tiếp khách ạ. Chỗ này là lối vào. Kia là phòng bếp. I'll help you however I can during your travels. Đây à? Trông đèn mờ, đây nhà tắm à? Đây nhà bếp. À đây, lão ấy đây. À không, Alkibiades. Đâu nhờ? Lối lên cuốn hàng chỗ nào? À đây. Đây. Lão đang trên ban công. Gọi nhà to giàu thật. Nói chuyện Herodotus. Alexios! I didn't send for you. No matter how you've dressed for my party, Phoebe shouldn't have let you in. Tôi không. Nói thật luôn, vợ ông bảo tôi đến đấy. She wants you to come down to the party. She says I don't interact with our guests enough. But these parties aren't for me. Technically, you're a guest. If you join Herodotus and me, that should be enough for her, don't you think? Lại vẫn trốn á. You really don't want to go downstairs, do you? When your days are spent speaking in front of crowds, you begin to crave these moments of silence. Or as silent as I let it be, at least. Phidias was awaiting trial, but you had me get him out of Athens. I figured you, of all people, would want to follow the law. Phidias is a very dear friend. I didn't want to risk him being found guilty. And of course, there were other threats. So you knew? I know he's delusional, but tưởng. One day when you have a friend you'd do anything for, you'll understand. Kinh nhỉ, lão cũng biết, cũng vì bạn bè phết đấy. I don't understand why you had Anaxagoras ostracized. Socrates said he was your friend. I won't risk the lives of those close to me if there's something I can do about it. So you did this to protect him? Đuổi lão kia đi để. Anaxagoras understood my fears. 10 Để years lão may be a long cũng chết ở time, đây à? but at least he'll be safe. Ghê nhỉ. Why send Metiochos to the fishing district if it's dangerous? I would never have sent him into danger willingly. It seems you have many loyal friends. My people are important to me. Kinh nhỉ. Có vẻ rất là đối xử rất là tốt với bạn bè ấy. Your life is in danger. Yes, Herodotus was saying. This cult doesn't worry me. I have my life threatened by far worse people every day. My true concern is Athens. I fear for her future. Coi tụi Athens thôi đừng xạo loè. Spartans aren't your real concern, Pericles. The cult is coming, and they're bringing their strongest weapon. Listen to him, Pericles. The Spartans are immediate. A cult's threat is ambiguous. Người Sparta là mối đe dọa ngay trước mắt. Related to one of the cult members. And I believe her when she says they're coming after you. Cái này là dịch theo lời thoại của ấy rồi, của nhân vật nữ rồi. Aspasia sent me to see what's taking you so long. Tell Aspasia I'll be right there.
I suppose this is where our conversation ends. Thank you again for helping me. I hope my guests are able to help you in your search. Time will tell. Rồi. Rời khỏi tiệc rượu đêm. Khi mà mặc bộ này nó không parkour được ạ. Vãi thật. Có mà lối xuống đâu nhỉ? Đây. Chỗ này. I'll help you however I can during your travels. Rồi, trả đồ cho anh đi. You look tired. Only of conversation. I think that's the most talking I've ever done. See? You didn't need the weapon after all. Are you leaving? Đi, I've chả had có enough gì đấy rồi. Athenian hospitality to last me a lifetime. You'll get used to it. It's nice. What are you going to do now? Đến Algolis trước đi, There is cứ a theo thứ tự. physician in Argolis that may be able to help me. Đến Algolis, You're Corinthia rồi xong đến You've Chaos. never been sick. No, I'm fine. I just need to talk to him. Okay, good. It would be weird if you were sick. Before you go, I heard something from Aspasia about Kefalonia. Kefalonia bệnh rồi. She said there was some sort of Đấy. plague. You don't think... My friend, the blood fever. Bạn Phoebe Don't chết. think like that. Whatever happened on Kefalonia isn't our Lỗi của fault. chúng ta. I'll go myself and find out if this plague even happened. Okay? Okay, thanks. I knew I could count on you. Nói chung là mình nhận lời cứu gia đình bạn của con bé Phoebe này. Không phải là nữ nhỉ? Phoebe là nữ đúng không? Như là nữ. Nói chung là nhận lời cứu gia đình con bạn của con bé Phoebe này, thế là xảy ra cái việc là gia đình con bé này nó bắt đầu lan tràn dịch bệnh Not cả going hòn to đảo beg to come along this time? Kefalonia. Nope, I'm happy here. And this isn't Kefalonia. That means you'll be back. That's very true. Plus, I really like working for Aspasia. She says she has a mission for me. I'll see you soon, Phoebe. Bye, Alexios. Rồi. Thư gửi thầy manh mối tín đồ tiệc rượu đêm của Weekly 31.000 DP. Nhiều nhiệm vụ được chấp nhận. Xem là chúng ta sẽ có các thể loại. Đảo bất hạnh đến Chios này, đúng không? Gặp cái biển Senia. Đầu tiên không gây hại. Số phận Atlantis này là DLC đây. Đầu tiên không gây hại. Nói chuyện với Hippocrates. Cái này mình sẽ nói chuyện với Hippocrates trước. Còn Corinthia nữa. Có phải Corinthia là nhiệm vụ là đúng ấy, cho nên là nó mới không có nhiệm vụ ấy. Câu chuyện thất lạc của Hy Lạp. Nhiệm vụ hỗ trợ của trình diễn tiếp tục. Thespis trong vương quốc ở Pelos ở Elis. Cái vẹo gì này? Cái này là cái DLC khác đúng không? Nhiệm vụ này một loạt DLC khác. Những yếu tố của Lalaya. Tìm một cô gái. Cái này là điều tra ở Corinthia, tìm Anthusa. Cái này nhìn nó dễ. Tìm một cô gái. Nào bất hạnh. Rồi. Argolis, thành phố Đông Bắc. Argos. Khối của Orpheus.
Tướng pháo đài Attica biết tín đồ. Ok, từ từ. Phải đến Argolis đúng không? Có nhiệm vụ phụ luôn này, kiểm tra quốc tịch level 42 ạ. Hoàng tử Ba Tư. Xử lý với quan tâm. Đây Corinthia đây. Nó vừa mở khóa một số các nhiệm vụ phụ ấy rồi. Argolis đông bắc thành phố Argos đúng không? Phòng khám nằm ở phần đông bắc của thành phố Argos. Trong Argolis thì Argolis đây rồi, đông bắc thành phố Argos đây. Đông bắc của thành phố Argos, nó ở phía nam của nhà tiên tri khát máu. Phía dưới này. Ok, đã hiểu. Tele tới thôi. Có lẽ là chúng ta sẽ tạm dừng chơi tại đây đã. Lần sau đây tiếp tục nhiệm vụ. Hẹn gặp lại các bạn trong lần trên sau. Cảm ơn các bạn theo dõi.